tự kiềm chế tất cả những ham muốn dục vọng của bản thân mình. Và là một người ai mà chẳng có những ham muốn dục vọng. Nhưng nếu như không ai biết tự kiềm chế những điều đó, có phải cả thiên hạ này rỡ lên hết hay không? Tự nhiên là hư hại. Vì có một chồng khác, vì con đang nghĩ gì và con đang muốn làm gì. Có thể Ngọc Lan là vợ của con sẽ không thể nào che giấu của cô ta mãi mãi. Để em nghĩ là có thể Ngọc Lan đã biết tất cả mọi chuyện, nhưng chẳng qua không nói ra thôi. Có lẽ còn tất cả những kẻ ăn người ở, những kẻ hầu hạ trong nhà này nhất nhất không được tiết lộ bí mật này. Làm như vậy thì mới có thể bảo vệ danh tiếng cho con. Con hiểu hay chưa? Danh tiếng? Con đâu cần danh tiếng đâu chứ. Con cũng là con người thôi mà chứ. Nếu như cha con cho con bỏ đi, hay là cha cứ để cho con là chính con trong 1-2 năm tới, và cha cứ lờ đi như không hề hay biết. Lúc đó cuộc sống của con sẽ không còn vô vị nữa, và con chết cũng cam lòng. Nói gì vậy? Cởi cái áo ra tôi cha. Cởi ra. Cởi ra. Muốn lên. Cởi ra. Ông ơi, ông làm cái gì vậy? Tôi xin ông làm giết con hay sao? Buông ra. Thằng Đạo tin nó ra trong nỗi như vậy tất cả là tại bà. Bà là mẹ nó, bà sinh ra nó mà bà không dạy được nó. Bây giờ tôi dạy dỗ nó bà không ca hả? Bà có tin giết chết bà được không? Hả? Đây à. Đạo kinh và nói lại cho con biết, con không cần danh tiếng, nhưng cha thì cần. Con không phải chỉ là bạn thân của con thôi đâu, mà con còn là con trai của một thị trưởng. Con hiểu điều đó, là con trai của một thị trưởng, hiểu chưa? Tại sao mọi chuyện lại ra nông nỗi như vậy hả con? Mẹ, con xin lỗi mẹ. Con không biết mình đã bị gì, chỉ là con không tưởng lại được đâu. Con đã quá đau khổ rồi mẹ. Ngọc Lan cũng đã quá đau khổ mẹ ạ. Mẹ đã thực hiện lại để giúp con. Thì con sẽ quên đi được những năm tháng kỳ vọng, sẽ trở thành một người đàn ông bình thường. Nhưng mà mẹ đâu, sao vậy hả?
hoàn toàn đi. Mẹ xin con. Mẹ ơi, hay là do kiếp trước con đã phạm phải một đại tội tài đình nào đó, để rồi bây giờ con mới đau khổ như thế này, đúng không mẹ? Con có phạm cái đại tội gì đâu. Tất cả là do cha con. Tất cả là do ông ấy. Nhưng tại sao? Tại sao tất cả những chuyện này lại chút xuống đầu đứa con trai nhỏ bé của con? Đứa con trai tội nghiệp của con. Tại sao chứ? Cái mẹ nói là oan nghiệt, nhưng không có oan nghiệt nào đâu mẹ ạ.